Cứ mỗi độ xuân về Tết đến, sự rộn ràng, hân hoan lại ngập tràn tâm hồn người người khắp muôn nơi. Ai cũng mang trong mình sự thành tâm, nguyện cầu, đón chào một năm mới bình an, hỷ lạc, một mùa xuân Hy Lạp an vui, hạnh phúc. Xin chào một sáng thanh tân, chào hoa thêm sắc chào xuân đang về, sức xuân nhựa sống tràn trề. Mừng sao đất nước bốn bề đều vui, chúc cho bạn, chúc cho tôi một năm hạnh phúc, rạng ngời niềm tin. Con kính chúc chư tôn đức tăng ni cùng toàn thể quý liệt vị năm mới nhiều sức khỏe. Nam mô Di Lặc hộ thượng Phật Bồ Tát. Rừng đồng xanh thắm